Về dòng an quê em ruộng lúa ngàn, bờ tre sương mát thấp thoáng trắng những cánh con. Công an Vũ Yêu quận Vũ chào các chị các bạn nha. Đây là cái máy xe cải tiến, máy kéo cày lúa. Nãy nó vừa bị bắt lầy này máy cày phải dọn đường cho nó, tí xíu nó về là máy cày kéo nó về. Đây, mấy cái anh người thu phiên dắt lúa. Đấy, coi cái máy cắt chạy về nè. Sao rồi? Tới đó thì không lên nổi thì sao trời? Qua nổi không? Lết qua, ráng lết qua. Đâu rồi cái dừa rớt phức kìa. Lẹ lên để nó vướng kìa, lết đi kìa nè các chị các bạn coi đó, rất là thường luôn không đó, nhóc lên qua bà rồi nó cài nè, nó quay bánh kìa đó. Nó quay hai bánh luôn về lại chạy luôn lầy chớn đó đừng có đi bánh quay kìa, quay đều quay nguyên lỗ luôn, quay đều dán lên rồi qua rồi coi ông máy kéo đi đó đấy, lên hết ra luôn, bớt ra cái lúng liền nè, các bạn thấy cái đường kia không đó đó, cái ngay đường mòn mà chạy thôi, chạy chặt đường là coi như đi luôn. Đây. Đất lúa là gì vậy? Rồi, cầu cứu rồi đó. Đó, quay bánh rồi kìa. Rồi xong à. Lót rơm kéo như gì nữa. Ở miền Đông mà cắt lúa mắc lầy mới có cười. Xe cải tiến mắc lầy. Súng ra ta đẩy phụ chứ trời. Hả? Đang đẩy vậy. Mấy anh dắt lúa nó để không nổi, anh dắt lúa nổi chứ anh đẩy xe đang để không nổi. Rồi máy kéo đâu rồi, máy cày. Chờ máy cày lại lôi hay chờ cái máy cắt lúa lại lôi hả? Máy cắt lúa lôi hả? Máy cắt lúa thì nó không sợ lúng. Cắt lúa chạy bánh xích. Nó lúng, còn đây máy cày kia máy cắt lúa đi xe 60. Rồi máy cắt lúa lại lôi máy kéo lúa lên các anh chị các bạn. Đây cắt lúa để xe 60 này chạy bánh xích, còn máy cày kia chạy bánh cao su cũng dám xuống kéo. Máy cắt lúa nè 60 mã lực mà đã không, đưa đít vô còn kéo quay lại đó. Mày giống bị bươi với ta, cái hào nó bự
vậy. Đó, đưa lên. Đây là các anh chị các bạn, mình chỉ đứng được góc này mình thấy rõ nhất. Rồi cột xích vô, còn cột xích thì lại con cột xích lên cột sao. Đây móc lại, ve lại rồi con éo không chưa. Rồi lại con nó kéo lên. Đó cái bánh ra nó quay kìa. Cái xe ra nó quay kìa. Đó, giật cặp đứng sau này anh quay bánh kìa. Rồi kéo nè, giật. Chạy ra cho cái xe kia dây lại. Cái này căng nha. Trời, cái kia lót rơ mà sao vậy ta? Qua con. Về nổi không? Nằm luôn, nó nằm rồi. Bỏ tay rồi, giờ phải giục lúa xuống rồi các bạn. Đó. Thấy không? Đó. Này giác nãy là xong rồi phải không? Mấy ông đổ thừa mình nha. Lúc nãy chưa có lúa là đã bắt lầy rồi. Giục lúa xuống. Rồi đem rơm xuống, bỏ thêm xuống để cho nó lúng nè. Rồi rốt cũng phải giác thôi. Người tính màn chả tính. Mặt lúa kéo chứ không phải cài cái ông nổi. Rồi hết rồi, sắp sửa hết rồi, chuẩn bị kéo. Kéo rồi các bạn. Dừng nè. Ấy. Ấy.
Đó. Giờ ngay cho đến hết lúng luôn rồi, chủ yếu lên ngay chỗ này là nó lên rồi. Thôi gì xích lại. Nó dướng bùn cái bánh sau, còn bánh trước là nó qua rồi đó. Rồi kéo cho nó sát lại. Lôi cho nó mạnh đó, bùn không đâu tài xế mới kéo. Rồi tay chân dính sình không rồi sao lái. Tay chân dính sình không à. Rồi, lái chân lùi. Trời ơi nhảy đây tay nè, bắt đầu xối nước cho nó khô rồi nhảy lên lái tiếp. Đẩy nữa không phải đẩy phụ. Đó nó quay kìa, nó quay bánh kìa. Đạn đây mấy cái nữa nè. Đó lên nữa. Rồi làm hơi nữa. Rồi lên. Quay bánh kìa. Đẩy lên á. Rồi quá vậy. Rồi nguyên một lỗ luôn nè, chành manh luôn. Trời ơi cái lỗ nó ngập bánh luôn, nguyên cái đường đi của nó. Rồi cái này mốt sữa đất mình luôn. Cái này xịt thuốc dễ giống luôn. Má bao con người Việt Nam mình đẹp. Rồi qua đó. À, xong rồi mấy kéo nó qua khỏi rồi các bạn chị qua. Rồi kết thúc video này luôn nha. Cảm ơn các anh chị các bạn rất là nhiều.